Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta lại gặp nhau. Mình sẽ thực hiện món bánh cuốn mà không cần pha bột, không cần hấp bánh. Mình sẽ dùng những chiếc bánh tráng để cuốn bánh lại. Cái sáng kiến này mình tự nghĩ ra từ lâu lắm rồi, nhiều năm về trước. Và nó đã là món ăn khá thường xuyên của mình, vì nó tiện lợi và cũng rất ngon. Một điều thú vị là gần đây thông qua YouTube, mình được biết có nhiều người cũng có sáng kiến giống như mình. Tuy nhiên cách làm của mình thì có phần khác với mọi người. Chỉ cần 10 phút thôi là đủ bánh cho cả nhà. Và thậm chí là có cả một phần cho em Lulu nữa. Đúng không Lulu? Toàn bộ công thức món ăn mình có để phía dưới video ha. Trước khi vào bếp thì các bạn hãy ủng hộ tinh thần cho mình bằng cách nhấn vào cái nút đăng ký kênh ở phía bên dưới clip. Và nhấn vào cái chuông ngay bên cạnh để nhận thông báo ngay khi mình post lên một cái video mới. Món bánh cuốn không thể thiếu hành phi, cho nên công việc đầu tiên là lột vỏ củ hành. Mình sẽ làm hành phi nguyên 1 kg luôn để dành ăn nhiều lần. Chúng ta rửa củ hành cho sạch. Rồi lau khô củ hành. Hoặc là có thể đem ra phơi nắng nếu như mà trời nắng đẹp như thế này. Lưu ý là chỉ cần phơi cho ráo nước thôi. Chúng ta cắt củ hành ra từng lát mỏng. Và lưu ý là cắt dọc theo củ hành, không cắt quá mỏng và không làm dập nát củ hành. Chúng ta nấu sôi dầu lên với mức lửa trung bình. Khi dầu đã sôi tim như thế này thì cho củ hành vào. Các bạn vẫn giữ mức lửa trung bình và khuấy củ hành cho nó chín đều. Khi hành đã chuyển qua màu vàng thì tắt bếp ngay. Nhưng vẫn để nồi trên bếp và khuấy tiếp tục. Khuấy cho đến khi toàn bộ củ hành đã vàng đều thì trút ra ngay lập tức. Các bạn sẽ nghe được âm thanh giòn tan của củ hành phi ha. Chúng ta có 3 cái nấm mèo khô đã ngâm nước. Cắt bỏ gốc và rửa sạch. Chúng ta có 5 cái tay nấm đông cô. Cắt bỏ gốc và cho muối vào, rửa sạch. Nấm đông cô cắt hạt lựu. Nấm mèo cắt hạt lựu. Những tép tỏi này đập dập ra, cắt nhỏ để ướp thịt. Chúng ta sử dụng 200 g thịt nạc dăm để làm nhân bánh. Cắt thịt thành hạt lựu thật là nhỏ.
Tất nhiên là các bạn có thể dùng thịt xay cho nó nhanh hơn. Nhưng mình chịu khó cắt như thế này thì nhân bánh nó sẽ ngon hơn. Mình ướp vào trong thịt 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt và một chút tiêu. Bây giờ chúng ta xào nhân bánh, cho dầu vào chảo. Cho tỏi vào phi thơm lên. Trút toàn bộ nấm vào. Chúng ta nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Chúng ta xào nấm thật là nhanh với lửa lớn, cho nấm chín hẳn rồi trút ra dĩa. Tiếp theo chúng ta xào thịt. Dầu nóng cho thịt vào. Xào thịt nhanh tay với lửa lớn cho thịt chín hoàn toàn. Rồi cho toàn bộ nấm vào. Rắc một chút tiêu và tắt bếp. Nhân bánh cuốn phải tơi và ráo như thế này nhé các bạn. Tiếp theo chúng ta làm nước mắm. Trái ớt bỏ hột và cắt nhỏ ra. Công thức pha nước mắm của mình là 4 muỗng đường cát trắng, 16 muỗng nước nóng, quậy tan đường và cho vào đây 4 muỗng nước mắm ngon. Cho ớt vào là đã xong. Chúng ta rửa rau quế và rau húng lủi để ăn kèm với bánh cuốn. Rửa sạch giá và trụng nhanh qua nước sôi. Cắt nêm thành những lát dày. Chả lụa cắt miếng dày như thế này thì cắn nó mới đã. Chúng ta sẽ dùng những chiếc đũa để cuốn bánh và quét dầu lên đũa để cho chống dính. Các bạn dùng bánh tráng nhãn hiệu nào cũng được, miễn là trong thành phần bánh có bột gạo và tinh bột mì là thích hợp để làm bánh cuốn. Chúng ta sẽ dùng nước thật nóng để ngâm bánh. Cho vào chảo khoảng 700 ml nước sôi để nguội. 1 muỗng canh dầu ăn. Cho vào 700 ml nước đun sôi. Và như vậy là chúng ta đã có một hỗn hợp nước rất nóng để ngâm bánh. Các bạn nhúng vào trong nước, mỗi lần chỉ 1 chiếc bánh thôi ha. Ngâm bánh trong nước trong khoảng từ 30 cho tới 40 giây. Xong rồi lòn cái chiếc đũa này xuống phía dưới và nhấc cái bánh lên. Gác cái bánh lên trên miệng tô cho nó ráo nước trong khoảng từ 15 cho tới 30 giây là sẽ cuốn bánh được. Và cứ thế chúng ta ngâm bánh và cuốn bánh luân phiên với nhau. Đây là cái bánh đã ráo nước. Mình cho nhân vào và cuốn lại. Các bạn sẽ tuốt cái chiếc đũa này ra rất là dễ dàng. Bánh tráng đã được ngâm trong nước rất nóng, nó đã mềm và dẻo, không cần phải hấp và ăn liền rất là ngon.